ngày nữa. Không chắc lên thiệt luôn. Một bữa khoảng một xíu thôi. 3 cái xíu tôm. Nè, nó sơn như đây nha, cặp vào cổ. Rồi đó đủ rồi. Ủa cái mày cá mực. Một xíu thôi. Qua nữa cho cút dĩa rau ban. Cái con kia làm chưa? Tại ngô không giá. Xíu nhé rồi. Rồi anh chờ em xíu. Anh nuôi về hả anh? Chờ xíu. Nuôi cẩm ha anh? Hả? Nuôi cẩm không. Đừng lấy hành, đừng lấy hành. Thịt đó, thịt rồi, chút tí xíu ha. Chút xíu. Không hành. Không. Nuôi. Mua gì cho thêm 10.000 mực. Mực quên nói là thôi đỡ. Dạ. Bây giờ đóng thêm chậm hả? Vậy anh có tới một lần rồi phải không? Chứ cũng có người vô quay gì nữa nè. Mì mà không giá. Rồi.